Lão già, ngươi nghe ta nói cho rõ đây, pháp khí của ngươi không còn hiệu quả nữa. Sự thật đã chứng minh dù cho ông có mạo hiểm tính mạng thì cũng không thể bù được 3 thước chênh lệch này đâu. Thất bại của ngươi là không thể tránh khỏi, nhưng vì nể ngươi già cả ta sẽ chấp nhận cho ngươi được đầu hàng. Hãy ngoan ngoãn làm điều đó để không còn phải chịu những cơn đau về thể xác và nhận một thất bại tủi nhục cho mình. Thập trượng Hoàng Lăng Giải đúng như tên, khi biết được vũ khí của đối thủ Ân Thừa Phong đã linh hoạt trong chiến lược nhanh chóng chuyển từ giáp công sang tấn công từ xa. Dù Bồ Tát Thiên Châm của bác phụ có vươn xa cho cố thì cũng không thể bù đắp được khoảng cách 3 thước rượu vợi kia. Bác phụ đã cố gắng hết sức nhưng không có một chút tác dụng nào. Ông ta nãy giờ cố giãy nhưng chỉ là tự tìm khổ để Hoàng Lăng mặc sức cắt xé thịt ra. Thấy Ân Thừa Phong to mồm gây áp lực, bác phụ không khỏi nổi điên, liền dồn lực lao lên tấn công tiếp. Khốn kiếp, ngươi coi ta là người như thế nào mà lại chiêu hàng? Ta không bao giờ chịu cúi đầu trước một tên đầu tóc Mohican như ngươi. Nếu ngươi có bản lĩnh thì hãy lấy mạng của lão phu đi. Lão già, ông đúng là chưa thấy quan tài thì chưa đặt kèn trống mà. Ông đã nhất quyết như vậy thì đừng có trách tôi đây vô tâm. Ân Thừa Phong thấy bác phụ không chút dao động thì biết trận này chỉ có thể còn một người đi lại được. Anh ta lập tức vung thập trượng Hoàng Lăng lên. Ngươi đã cứng đầu như vậy thì để ta cho ngươi tàn phế trước rồi mới áp giải. Ngươi về kinh thành xét xử. Thập trượng Hoàng Lăng quán đầy kình lực như con du long phá nát hết chỉ tơ và ngân châm của bác phụ. Thế tới hung mãnh nhưng bác phụ giờ đây không còn sức để đối quyết nên đành đứng im chịu trận. Trong lúc sợi bún treo chung này thì bỗng có một cánh tay không biết từ đâu đưa ra tóm lấy Hoàng Lăng. Nhìn thấy cảnh tượng ấy, Ân Thừa Phong cũng phải hốt hoảng bất ngờ. Trở lại kinh thành ư? E rằng kiếp này ngươi sẽ không còn có cơ hội để mà đặt chân về kinh thành nữa đâu. Người tới mặc quần áo rất lạ chứng tỏ không phải là người trung thổ. Ngoài ra thủ pháp tay không khống chế Hoàng Lăng này cho thấy hắn ta võ công cực cao. Bọn ta không muốn hiện thân và lại càng không thể ngờ rằng ông lại để bị 4 tên thất bại này ức hiếp. Hắn thật sự rất mạnh sao? Nếu đã như vậy thì hãy để bọn tôi dọn dẹp. Kẻ vừa nói lúc này cũng đã hiện thân ra khỏi rừng trúc. Hắn ta ăn mặc bảnh bao lượt là không khoe cơ bắp, nhưng nhìn khí độ thì có thể thấy y chính là kẻ có tu vị cao nhất trong 4 kẻ mới đến này. Tình thế thay đổi chỉ trong chớp mắt làm Truy Mệnh chỉ biết há mồm không dám cựa. Đến mà không gây một chút tiếng động nào, cả 4 người này đều là những cao thủ đỉnh cao. Đúng là bọ ngựa rình bắt ve sầu, nhưng đâu có ngờ Vàng Anh đã lầm lũi theo sau. Ở một nơi khác cách không xa nơi Truy Mệnh và Ân Thừa Phong đang đánh đấm, thoáng có mấy bóng người đang đi lang thang. Một người nhảy lên trên vách đá rồi vạch lá tìm sâu. Đây là ám thị của Tam sư huynh. Thì ra những người này là Vô Tình, Lãnh Huyết và Chu Bá Vũ đang theo dấu để hỗ trợ Truy Mệnh và Ân Thừa Phong. Nhờ những ám hiệu để lại này mà 3 người bọn họ biết 2 người kia đang đi tới đâu. Xác định được hướng đi mà Truy Mệnh để lại, 3 người bọn họ lại tức tốc lên đường. Quay lại với khu rừng trúc, lúc này cuộc chiến tưởng đã đi tới hồi kết thì gió máy đột ngột đổi chiều. Chi viện của bác phụ đã tới khiến tình hình trở nên rất phức tạp. Mới chỉ là cầm nắm sơ sơ nhưng Ân Thừa Phong đã cảm thấy hoang mang. Hoàng Lăng đã được mình quán kình thu về đến 2 lần mà hắn vẫn không hề nhúc nhích. Thật khó tin, người này mới chừng 30 tuổi tại sao lại có được tu vị quán tuyệt như vậy. Miếng rẻ chùi dày này vừa bẩn lại còn bốc mùi hôi nách nồng nặc. Ta thấy dùng nó để quấn liệm ngươi là tốt nhất đấy, ha ha. Sát Cáp, chúng ta không phải là những người lỗ mãng, không nên ra tay khi chưa hiểu rõ sự tình. Có thể đây chỉ là sự hiểu lầm mà thôi. Nghe tên ăn mặc bảnh bao lên tiếng người có tên Sát Cáp lập tức buông Hoàng Lăng ra. Hừ, hắn ta dáng vẻ hết sức bình thản nhưng chỉ với một lời nói đã có thể sai khiến người khác. Tên này chắc chắn là kẻ cầm đầu của bọn người này. Hoàng Lăng đã được thu về nhưng trước mặt là những người không phải tầm thường nên Ân Thừa Phong không dám động tay động chân truy bức bác phụ. Anh ta quay sang nói nhỏ với Truy Mệnh. Dường như sự việc ở đây đã được sắp đặt. 4 người này đã có mặt từ trước cả khi chúng ta đến đây. Những người này từ dáng vóc đến giọng nói đều rất lạ lùng. Nhìn tới nhìn lui thì không có dính chút gì là giống người Hán cả. Truy Mệnh vốn đã đánh nhau không ít nhưng đây là lần đầu anh ta gặp phải những người có hình tướng khác lạ như vậy. Thật không thể nói là chúng ta đã lần theo bọn họ hay đây là cái bẫy tinh vi được răng ra từ trước. Nghe Truy Mệnh nói vậy, tên cầm đầu cảm thấy rất thích thú liền lên tiếng. Với hoàn cảnh không mấy sáng sủa mà vẫn có thể tự tin như vậy, không hổ danh là một bổ khoái danh chấn giang hồ, thật vinh dự cho ta khi được gặp ở đây. Vinh dự thì đã vinh dự rồi nhưng tôi vẫn chưa biết danh tính của các hạ là gì. Có thể cho tôi biết các người là thuộc băng đảng nào, từ đâu đến đây không? Quả thật là đã quá thất lễ với nhị vị, hãy để tôi giới thiệu để mọi người biết nhau. Người vừa ra tay ngăn cản Hoàng Lăng này có tên là Sát Cáp, ngoại hiệu của anh ấy là Nguyệt Hạ Lang. Người vừa bị cậu trai đầu cắt moi kia đánh cho gần chết, trên đầu có 2 cái sừng này là bác phụ. Người ăn mặc bảnh bao dáng vẻ thư sinh đầy sự lãng mạn kia là Lâm Hủ. Đừng thấy anh ta gầy gò ốm yếu mà coi thường vì anh ta nổi tiếng là sát gái. Người cuối cùng là Lôi Trác,
ngoại hiệu Hắc Tâm Kiết. Anh ta người cũng như tên nên tính tình hung ác, trái tim của anh ta lạnh lùng như loài rắn chưa cho kẻ thù của mình trốn thoát bao giờ. Còn ta tên là Đa Đồ. Các vị có thể đã chiến thắng nhiều trận chiến trước đó nhưng tình hình hiện tại có vẻ hơi khác. Hai vị có cho rằng hôm nay có thể hạ được 4 chúng tôi, là 5 người còn tỉnh mới đúng, sau đó xích cổ cả 6 người chúng tôi được không? Truy Mệnh sau khi nghe những lời như thách thức của Đa Đồ thì thay vì căng thẳng anh ta lại nhoẻn miệng cười. Anh ta chỉ có thể cười lúc này để tăng thêm phần tự tin vì cuộc chiến trước mắt chắc chắn phải diễn ra. Anh ta biết mình phải thắng để làm sáng tỏ sự thật đang bị người ta che đậy. Nếu anh ta ngã xuống thì sự thật đó sẽ cũng theo anh ta xuống địa ngục mất thôi. Dù chỉ còn lại một tia hy vọng cũng đủ để bọn ta không buông xuôi. Huống hồ chuyện này còn liên quan đến tổn vong vinh nhục của các sư huynh đệ. Nếu đôi chân ta còn đứng được thì ta không bao giờ từ bỏ. Cái rể cơ? Thấy Truy Mệnh đề ba bằng mồm, Đa Đồ cũng không khỏi ngạc nhiên. Hắn ta cũng nhoẻn nửa miệng lên cười đáp lại. Cái mạng của Lam Nguyên Sơn thực ra không quan trọng, nhưng các ngươi đã cố tình dùng huynh ấy để ám sát thừa tướng vì mục khác có đúng không? Trước câu hỏi bất ngờ của Truy Mệnh, Đa Đồ cũng trả lời các cớ. Nói chuyện hàn huyên thế là cũng đủ rồi, dù ngươi có hỏi han lung tung thì chuyện này cũng dài dòng nên khó mà trả lời cho ngươi lắm. Khó thế cơ à? Truy Mệnh thấy Đa Đồ úp mở thì buông lời khiêu khích nhằm nại miệng của y. Những câu hỏi của ngươi sẽ có câu trả lời ở dưới địa ngục. Ngươi chỉ cần biết rằng sự hy sinh của các ngươi là để nhằm hoàn thành một mục tiêu lớn. Ta biết ngươi khi nghe đến đây sẽ còn muốn hỏi nữa, nhưng hãy tập trung tinh thần để nghĩ ra cách toàn mạng thì hay hơn. Thấy Truy Mệnh có ý cù nhảy, Đa Đồ vừa trả lời lấp lửng vừa vận kình đề khí sẵn sàng xúc thế đợi phát. Chết tiệt thật, chiến thuật trì hoãn này đã không còn hiệu quả nữa. Cách duy nhất để thoát khỏi thế trận phục kích này của bọn chúng là chiến đấu bằng tất cả sức lực còn lại. Truy Mệnh nhìn vào thái độ của Đa Đồ thì biết bầu không khí xã giao này không thể kéo dài thêm nữa. Việc phá vụ án của thiết thủ là rất quan trọng. Huynh hãy mang Lam Nguyên Sơn đi trước, tôi sẽ ở lại đây để cầm chân bọn chúng. Hì, đề xuất của ân huynh rất chi là hay đó, nhưng tôi còn có một ý kiến hay hơn nữa. Đó là bắt tất thảy bọn này về để quy án điều tra. Trước phương án của Ân Thừa Phong thì Truy Mệnh lại lựa chọn một phương án khác. Anh ta đã lựa chọn cách va chạm vật lý trực tiếp với 4 người bên phía Đa Đồ. Nhìn thấy Truy Mệnh tiến lên, Ân Thừa Phong nở một nụ cười toại nguyện. Trong lòng anh ta lúc này hết sức cảm kích và cảm thấy may mắn khi đã được sát cánh cùng 4 tên số bổ khoái này. Nhìn theo lưng áo của Truy Mệnh đang lao đi như một mũi tên, Ân Thừa Phong chợt cảm thấy trong lòng nóng bừng, chiến ý đã trở lại đầy ắp trong cơ thể của anh ta. Dù biết sự lựa chọn của Truy Mệnh lúc này là tệ còn hơn cả chữ tệ vì nó có thể sẽ khiến cả hai người bị đám Đa Đồ này đăng xuất, nhưng Ân Thừa Phong vẫn rất thích phương án tồi và rất tệ này. Anh ta chấp nhận nó bằng cả hai tay bởi vì nó sẽ mang tới một trận đánh rất thú vị và tràn đầy ý nghĩa của chính phái. To be continued.